doanh số bán hàng của mình từ khi mình tiếp nhận cửa hàng này cũng là rất là cao đấy, tôi thấy còn cao hơn trước cái anh chủ cũ ấy. Thế thì cậu vào đưa cho tôi xem sổ sách nhé. Được rồi. Cho tôi xem thông tin sổ sách. Tôi đã thống kê hết một lượt ra sổ sách rồi đấy, cậu xem qua đi. Đấy cậu xem qua đi. Tôi đã tổng hợp doanh thu từ khi mình tiếp nhận cửa hàng đến giờ. Doanh thu nó cũng rơi vào khoảng hơn 3 tỷ rồi đấy. Mà nguyên riêng trong từ đầu tháng đến giờ mình bán ra cũng rất nhiều, mà doanh thu cũng đạt được mấy trăm triệu rồi. Doanh thu này khá là tốt đấy các bạn ạ. Khách hàng mới của mình có nhiều không? Hay là những khách hàng cũ? Cậu xem đấy, đa số toàn là khách hàng mới thôi. Khách hàng cũ chỉ chiếm khoảng 30%. Với lại mình cũng ra nhiều chương trình ưu đãi cho khách hàng ấy, nên là họ rất yêu quý cái cửa hàng của mình và họ chọn lựa rất nhiều sản phẩm từ cửa hàng mình. Thế là khách hàng mới của chúng ta đang tin tưởng chúng ta rất là nhiều rồi. Đúng rồi, chúng ta đã lấy được lòng tin của khách hàng mới, cho nên là họ rất tin tưởng để ủng hộ mình và giới thiệu rất nhiều khách quen cho mình nữa. Thế thì chúng ta phải làm tốt cái giữ chân khách hàng, không để cho khách hàng đi hoặc là làm mất lòng của khách hàng. Đúng rồi cậu John ạ. Ngoài giảm giá những sản phẩm ra mà chúng ta còn có những phần quà để cho khách hàng cảm thấy tin tưởng và họ sẽ có một kỷ niệm tốt, có một phản ánh tốt về cửa hàng của mình để họ giới thiệu cho khách hàng mới. Cậu làm rất là tốt đấy. Có gì đâu phải thôi. Đây là phần trách nhiệm của tôi mà. Tôi cảm ơn cậu nhé. Mấy ngày hôm qua là tôi không sang được chi nhánh, mà cậu vẫn sắp xếp chi nhánh ổn thỏa, với lại doanh thu cũng khá là cao. Mà cậu John này, hôm trước tôi thấy cậu có gọi cho tôi bảo là đã tìm thấy chỗ của cô Thị Mai rồi, mà cậu vẫn chưa gặp được cô đấy à? Chỗ ở của Từ Mai thì tôi đã tìm thấy rồi. Tôi đang ở một vùng quê, nhưng mà khi tôi đến đấy để gặp Từ Mai thì cô không chịu ra gặp tôi. Tôi không biết lý do vì sao. Tôi hiểu. Đôi khi cậu do thời gian tôi phải suy nghĩ, cũng không được quá gấp gáp quá. Tôi sợ cô đấy chưa nghĩ thông suốt thôi. Thời gian, nhưng tôi sợ chờ lâu quá cô sẽ quên tôi. Không phải đâu. Tôi thấy cô Thị Mai là một người tốt. Cô đấy không phải người như vậy đâu. Chỉ vì bây giờ cô đấy chưa nghĩ thông suốt ra nên cô đấy chưa muốn về gặp cậu thôi. Cậu đừng vội từ bỏ cậu John ạ. Tôi nghĩ chắc cô ấy vẫn còn yêu cậu và chỉ có điều khó nói ra mà thôi. Đừng để nỗi sợ hay nỗi hiểu lầm ngăn cản cậu lại. Cậu hãy kiên nhẫn một chút và cho cô ấy cơ hội để quyết định. Tôi sẽ chờ, nhưng tôi không thể nào đứng yên ở đây mãi để nhìn cô ấy đau khổ như vậy được. Tôi phải làm gì đó để cho cô ấy hiểu tôi vẫn ở đây. Cứ yên tâm, về cửa hàng cậu có thể thuê hơn. Cậu cứ chú tâm vào việc tình cảm của cậu và cô Thị Mai đi. Đến lúc cô ấy suy nghĩ lại, cậu còn biết cách để nói chuyện với cô ấy nữa. Còn chắc là tôi sẽ cho Từ Mai thêm thời gian khoảng 1-2 ngày nữa. Nếu cô ấy sẵn sàng thì tôi sẽ đến đấy và nói chuyện là chính với cô ấy. Rồi,
cậu suy nghĩ như vậy là đúng đấy. Cậu cần phải cho cô ấy thời gian để cho cậu suy nghĩ nữa. Thôi được rồi. Cậu ở lại lo liệu việc cửa hàng nhé. Bây giờ tôi đi có chút việc. Cửa hàng này có cậu là tôi rất là yên tâm rồi. Cậu cứ yên tâm đi. Tôi sẽ báo cáo với cô và hàng nhập ra nhập vào và sẽ báo cáo cho cậu. Thế tôi cảm ơn cậu nhé. Tôi cậu luôn phải tiếp đi. Rồi tôi đi ra một chút việc. Rồi. Mong rằng cô Tử Mai sẽ suy nghĩ lại và quay về bên cậu John. Mình thấy cậu John đã quá mệt mỏi rồi. Mai ơi! Mai! Mai có nhà không? Mai ơi! Mai! Mai có nhà không? Mai ơi! Bảo mẹ vô lấy tiền này. Chị em đang làm gì đấy? Chị làm một cái nhà ngồi để em được không? Chưa sẵn sàng là bác ấy. Họ cho em tưởng là chị em đang làm vở chuyện em trả mình không nghĩ là mẹ anh John lại đến đây tìm mình sớm như vậy. Bây giờ mình vẫn chưa sẵn sàng để trả lời câu hỏi của bác ấy. Nếu mà giờ mình vào mình không biết phải trả lời như thế nào nữa. Mặc dù là mình rất yêu anh John, nhưng mà mình sẽ lấy hết can đảm để vào nói chuyện với cô ấy. Mình không thể cứ mãi hèn nhát như thế này được. Đó. Thế hai chị em đang làm gì đấy? Dạ, hai chị em cháu hôm nay mưa gió không đi làm gì được nên là muối ít sung để ăn ạ. Thôi bây giờ bác đây uống nước. Thì cháu đi ra cháu gọi em Tử Mai vào hỏi chuyện bác nhé. Thế gọi em giúp cho cô với. Dạ rồi. Ừ.
Thế sao rồi Tử Mai? Em chưa thôi. Hay là em vào trong nhà em nói chuyện với bác đi, để bên chị làm nốt cho. Chị nghĩ là lần này bà đến đây là muốn nghe câu trả lời của em đấy Tử Mai ạ. Em biết chị ạ. Em cũng đã suy nghĩ rất nhiều về chuyện này rồi. Em đừng có sợ Mai ạ. Chị nghĩ lần này bà đến là bà rất thật lòng vì em và John, chứ không phải vì một chuyện làm gì khác đâu. Em cũng chỉ lo ngại rằng lần này em trở về không biết là sự lựa chọn của em có đúng đắn không đó chị ạ. Theo chị nghĩ thì em không thể lẩn trốn mãi được. Bây giờ thì em vẫn phải đối diện với sự thật. Chị cũng mong rằng lần này em quay về thì em cũng cho John thêm một cơ hội nữa để hai người để tìm hiểu nhau được nhiều hơn. Cũng mong rằng ông trời cũng đối xử tốt với em, cũng dành cho em một hạnh Vậy phúc. thì rồi em sẽ nghe theo lời của chị. Em cũng đã suy nghĩ nhiều về chuyện này rồi. Em nghĩ mình cần phải mạnh mẽ luôn chị ạ. Rồi em sẽ lấy hết can đảm để vào gặp bà ấy. Em mong rằng sự lựa chọn lần này vẫn là đúng đắn chị ạ. Em suy nghĩ thế là tốt. Đi, chị em mình vào. Hay là em vào gặp bà đi. Có gì thì gọi chị xong là để chị dọn nốt cái này cho. Vậy chị giúp. Cố gắng đi. Mạnh mẽ lên nhá. Vâng, em sẽ cố gắng hơn chị. Mạnh Rồi mẽ. em phải lấy hết dũng cảm để vào gặp bà ấy. Chào cô ạ. Cháu đang giỏi cái việc nên là để cô đợi hơi lâu. Cháu ngồi đi. Hôm nay cô đến đây để muốn nghe câu trả lời của cháu. Cháu đã suy nghĩ kỹ về chuyện quay lại bên cạnh John chưa? Dạ, cháu đã suy nghĩ rất kỹ rồi cô ạ. Cháu sẽ quay trở về bên cạnh anh John. Cháu mong là sự lựa chọn này của cháu là đúng đắn cô ạ. Cháu mong là cháu quay trở về bên cạnh anh John sẽ không có lý do gì để cháu có thể anh John tổn thương nữa. Cháu cũng chỉ mong như vậy thôi. Cô cảm ơn cháu nhiều lắm. Cô cảm ơn cháu. Cháu đã có suy nghĩ trở về bên cạnh John. Cháu đúng là một cô gái mạnh mẽ, dũng cảm. Đúng như những gì John đã nói với cô. Cô hứa cô sẽ không để hai đứa đau khổ thêm lần nào nữa. Cháu cảm ơn cô vì đã ủng hộ cháu và anh John ạ. Trước giờ cháu cũng chưa từng oán trách cô đâu ạ. Cháu cũng luôn mong rằng là cô sẽ hiểu được tình cảm của cháu dành cho anh John. Cũng chỉ vì trước kia cô không hiểu chuyện cho lắm. Cô chỉ sợ John lại đau khổ thêm một lần nữa. Chỉ vì chuyện tình cảm của John đã đau khổ một lần rồi. Hôm nay cô tới đây chỉ muốn nghe câu trả lời của cháu. Giờ cháu đã quyết định quay về bên John rồi. Thì cháu có thể đi cùng cô về hôm nay được không? Cô nghĩ John nó cũng đang mong cháu lắm đấy. Vậy cô đợi cháu một lúc được không ạ? Cháu có lời muốn nhắn nhủ tới chị Lina. Thế cháu cứ đi nói chuyện với chị Lina đi. Vậy cô đợi cháu. Chị Lina ơi. Chị ơi. Thôi, chị lên nhà ngồi được không ạ? Em có chuyện muốn nói với chị ạ. Đây đi. Hai chị em vào ngồi đi. Dạ vâng. Đây, tôi nghe rồi. Chị Lina này. Có chuyện gì nói với chị nói đi. Chị Lina này, em đã quyết định là theo mẹ anh John về rồi chị ạ. Chị nghĩ rằng em quyết định như thế là đúng đấy. Hai chị em mình đã tâm sự với nhau nhiều rồi. Chị cũng đưa ra cho lời khuyên cho em rồi. Chị cũng mong rằng quyết định lần này em quay trở về thì em sẽ được nhận lại hạnh phúc.
Em cũng biết là lần này em rời xa chị như vậy, em cũng rất là nhớ chị. Nhưng mà em vẫn rất là yêu anh John chị ạ. Trong thời gian em ở đây với chị cũng đã rất vui vì có em đồng hành cùng chị cũng rất là mến em. Lúc em đến đây, khuôn mặt phờ phạc, chị cũng rất là lo lắng cho sức khỏe của em. Cũng may vài ngày ở với chị thì em cũng đã hồi phục hơn rồi. Em cũng rất là biết ơn chị vì chị đã cho em ở đây ạ. Nếu mà cái ngày đấy em không gặp chị thì không biết giờ em đã ra sao rồi chị ạ. Những lúc em nhớ lòng thì đã có chị ở bên cạnh động viên và chăm sóc em. Em nhớ những bữa cơm mà chị nấu cho em ăn nữa. Em thật sự không biết rằng phải cảm ơn chị như thế nào cho đủ chị ạ. Thôi nào, không cần phải cảm ơn chị như thế đâu. Chỉ cần khi em quay về, em sống được một cuộc sống hạnh phúc là chị vui lắm rồi. Chị cũng coi em như là em gái của chị vậy. Trong thời gian vừa rồi đấy thì có em sống trong căn nhà này với thì chị đã thấy là vui vẻ, hạnh phúc rồi. Em cũng vậy chị ạ. Được ở bên cạnh chị em cảm thấy rất là vui. Rời xa chị em thật sự rất là nhớ chị. Em nhớ những bữa cơm hai chị em mình nấu ăn. Em nhớ cả những lúc hai chị em mình đi thu hoạch rồi đi chợ đó chị ạ. Ở bên cạnh chị em được học hỏi rất là nhiều điều hay. Nhờ ở bên cạnh chị có chị động viên em cũng cảm thấy mình mạnh mẽ và dũng cảm hơn rất là nhiều. Cuộc sống là vậy em ạ. Mình phải cố gắng mạnh mẽ lên, bước tiếp nữa con đường mình đang đi. Chị cũng mong lựa chọn này là đúng đắn. Chị em mình gặp nhau là cái duyên rồi, nhưng duyên đến rồi thì cũng có lúc phải tạm rời. Em đã đến đây khi đau khổ nhất, và bây giờ em ra đi khi đã đủ dũng cảm để đối diện với tình yêu của mình. Chị mừng vì điều đó. Lần này em hãy nghe theo tiếng gọi của trái tim. Hãy quay về và đối diện với John em nhé. Lần này em sẽ không sợ hãi nữa chị ạ. Em đã suy nghĩ rất kỹ rồi. Em sẽ quay về bên cạnh anh John. Dù có thế nào đi nữa thì em vẫn sẽ đối mặt với chuyện đấy. Thật sự em vẫn còn yêu anh John rất là nhiều. Mạnh mẽ lắm cô gái của chị. Chị nghĩ rằng em sẽ dũng cảm vượt qua tất cả. Tình yêu không dễ kiếm đâu. Em lựa chọn như thế là quá đúng đắn rồi. Chị Lina này, em sẽ nhớ chị lắm ạ. Chị Lina, em sẽ nhớ chị lắm đấy. Em chưa từng có chị gái, bây giờ em lại phải rời xa chị. Em cảm thấy trong lòng mình trống rỗng lắm. Chị cũng sẽ nhớ em nhiều lắm từ mai ạ. Nhưng em phải đi thôi, vì hạnh phúc đang đợi em ở phía trước. Nhớ này, khi nào rảnh thì quay lại đây thăm chị nhé. Nhà chị vẫn luôn có chỗ cho em dù em đi đâu, dù bao lâu đi nữa. Nhất định rồi. Em nếu có cơ hội em sẽ về thăm chị. Em sẽ không bao giờ quên chị đâu. Vì em đã coi chị như chị gái của em rồi. Thôi nào, không khóc nữa, em gái của chị. Hãy mạnh mẽ lên, bởi vì em sẽ có hạnh phúc riêng của em. Đừng khóc nữa rồi chị lại khóc theo bây giờ. Em còn chưa kịp làm gì để báo đáp chị nữa. Lần này em rời đi, em sẽ không quên chị đâu. Chị nhớ ở đây đừng đi đâu xa nhé. Rồi em sẽ quay về để thăm chị. Rồi chị vẫn ở đây. Nếu như cuộc sống của em ổn định thì em hãy quay lại đây để gặp chị nhé. Nhất định rồi, em sẽ không bao giờ quên chị đâu. Chị là chị gái của em mà. Cô Nina này, tôi cũng thật sự rất cảm ơn cô. Trong thời gian qua cô đã chăm sóc Từ Mai và đã cho Từ Mai ở nhờ đây. Giờ tôi mới có cơ hội để tìm thấy Từ Mai, chứ nếu không tôi không biết tìm Từ Mai ở đâu nữa. Thì chắc cả đời này tôi cũng sống thân bạc lắm. Không có gì đâu bác ạ. Ai gặp trường hợp như thế thì cũng sẽ chú giúp thôi. Cháu, cuộc sống, hoàn cảnh của cháu cũng éo le.
cháu gặp Tử Mai, nghe về Tử Mai nói chuyện về cuộc sống của Tử Mai, cháu cũng rất là thương. Cháu cũng mong rằng khi bác đón Tử Mai về thì bác sẽ đối xử tốt với Tử Mai, vì cô gái này thực sự rất là yếu đuối bác ạ. Cô cứ yên tâm đi, tôi đã quyết định đến đây để đón Tử Mai rồi, thì nhất định tôi phải đối tốt với Tử Mai. Vâng ạ, cháu cũng mong là thế ạ. Chị cứ yên tâm chị nhé. Cháu nghe bác nói vậy thì cháu cũng yên tâm rồi. Thôi bây giờ em đi dọn đồ đi, xong là em đi về cùng với bác. Hãy nhớ rằng là chị luôn luôn ở đây để chờ em. Em hãy quay lại đây để gặp chị nhé. Chị ở lại đây nhớ giữ gìn sức khỏe nhé. Em hứa sẽ quay lại về đây để tìm chị. Em sẽ không bao giờ quên chị đâu. Đi hai chị em về đây. Cô đợi cháu một lúc nhé. Chị ơi. Tử Mai à, cháu đừng buồn nữa. Cô biết suốt thời gian qua cháu đã chịu nhiều tổn thương vì cô rồi. Cô hứa từ giờ đổ đi cô sẽ không làm tổn thương hai đứa nữa. Dạ, cô đừng nói như vậy ạ. Cháu cũng cảm ơn cô vì đã hiểu cho tình cảm của cháu dành cho anh John ạ. Cháu cảm ơn cô vì ngày hôm nay đã tin tưởng cháu ạ. Rồi cô cũng cảm ơn cháu nhiều lắm, đã bỏ qua cho cô để quay về bên John.
Thật ra trước giờ cháu cũng chưa từng trách cô đâu ạ. Cô đừng nói như vậy. John nó cũng nhớ cháu nhiều lắm đấy. Cô cũng chỉ mong hai đứa được hạnh phúc thôi. Còn về Nina, cô cũng thật sự cảm ơn cô ấy. Cô ấy quả thật là một người tốt và sống biết thương người khác. Khi nào có thời gian, cô sẽ bảo John đưa cháu về chơi với chị Nina. Dạ, cháu cảm ơn cô ạ. Cháu cũng rất được muốn là gặp chị Nina. Cháu muốn kể cho chị ý nghe rằng nhờ có chị ý mà cháu đã mạnh mẽ và dũng cảm hơn rất là nhiều ạ. Đúng rồi. Cuối cùng thì cô đã làm được một việc, đã đưa cháu về với John để hai đứa được hạnh phúc. Cô cũng cảm ơn cháu nhiều lắm đấy. Dạ, không có gì đâu cô ạ. Được trở về bên cạnh anh John là cháu thấy hạnh phúc lắm ạ. Cô cảm ơn nhá. Cô hình như kia là xe của anh John. Từ ngày cháu đi, John vẫn thường xuyên ghé vào đây mà cháu. Chắc hôm nay nó biết cháu quay lại thế này, nó vui lắm đây. Dạ vâng ạ. Cháu cũng mong muốn được gặp anh ấy từng ngày. Sao có tiếng ô tô vào đây nhỉ? Mà trong này thì chỉ có đúng nhà của Tử Mai thôi. Không biết là ai đây. Vai. Tử Mai. Em rất là nhớ anh. Có phải là anh đang mơ không? Cảm ơn em. Cảm ơn em vì đã quay trở lại bên anh. Anh hứa từ giờ mình sẽ không bao giờ để em phải khóc nữa. Giờ em đã quay trở về với anh rồi. Giờ em không còn yếu đuối, không còn sợ hãi nữa. Bây giờ mình cũng đã đưa Tử Mai vào đến đây rồi, mà John cũng ở đây nữa. Thôi, mình không làm phiền hai đứa nữa, mình sẽ đi về thôi.
đi về có mệt lắm không? Dạ, em cũng không mệt lắm đâu. Ngồi trên xe em cứ ngóng được gặp anh ấy. Giờ chúng ta vào nhà ngồi nói chuyện nhé. Được, bây giờ chúng ta đi vào nhà nhé. Được ai? Em ngồi đây đi. Được mai này. Bây giờ em trở về ngôi nhà này rồi thì em đừng bao giờ rời khỏi ngôi nhà này nữa nhé. Anh cũng rất là nhớ em và anh cũng không biết đi tìm em ở đâu nữa. Ngày trước em rời đi là vì em thật sự rất là yêu anh. Em lo sợ ảnh hưởng tới tương lai của anh. Nhưng mà lần này em trở về rồi, em nhất định sẽ không rời xa anh nữa đâu. Dù có chuyện gì xảy ra, em vẫn sẽ phải mạnh mẽ đối diện với nó. Từ mai à, em có biết là trong khoảng thời gian em rời khỏi ngôi nhà này, anh đã đi tìm em. Và nhiều lúc anh vào trong ngôi nhà này luôn thấy hình bóng với lại nụ cười của em. Em cũng giống như anh vậy. Rời xa anh, em thật sự rất là nhớ anh. Nhưng mà ngày đó là vì em hồ đồ. Em cứ nghĩ mình rời xa anh thì mới khiến cho anh hạnh phúc được. Nhưng mà em đã nghĩ sai rồi. Nhưng anh John này, khi em rời xa anh, em mới nhận ra rằng mình yêu anh nhiều đến mức nào. Trong khoảng thời gian đó, lúc nào trong đầu của em cũng nghĩ đến hình bóng của anh, nghĩ đến giọng nói và cả nụ cười của anh nữa. Tất cả như vẫn còn bên cạnh em vậy. Mai à, anh cũng vậy. Khi anh đọc được lá thư của em để lại, anh như chết lặng. Lúc đó anh đã đi tìm em khắp nơi, nhưng mà không có tung tích gì của em cả. Anh đã rất là lo, sợ em gặp chuyện không may, sợ em không có ai giúp nữa, và sợ em lang thang những đêm giá lạnh và không có đồ gì ăn. Anh lo sợ rất là nhiều điều. Anh hứa với bản thân mình khi nào tìm được em là anh nhất định sẽ không để cho em rời khỏi anh nữa. Bây giờ em đã quay về rồi. Từ mai à, nhất định là anh sẽ đi cùng em. Cho dù gặp những chuyện gì đi chăng nữa, anh sẽ không để em đối mặt một mình đâu. Dạ, em cũng hứa với anh là từ giờ em sẽ không rời xa anh nữa đâu. Và em cũng biết rằng mẹ đã đồng ý cho em và anh quen nhau rồi. Em cũng không thể giấu được lòng mình rằng em yêu anh rất nhiều. Nên lần này em đã quay trở về. Em đã quay lại với anh thêm một lần nữa. Mà sao em lại biết chuyện đó? Anh chưa từng nói với em à? Anh John này, mẹ anh đã đến chỗ em ở và tìm em. Mẹ anh nói rằng sẽ đồng ý cho em và anh ở bên nhau. Mẹ anh nói rằng là chỉ cần anh được hạnh phúc thì mẹ anh cũng sẽ hạnh phúc. Có thật là mẹ anh đến đó thật sao? Mẹ anh đến đó và nói với em rất nhiều về những ngày tháng mà em không ở đây. Mẹ anh còn kể rằng những ngày tháng đó anh rất là suy sụp. Nên là mẹ nói rằng những ngày tháng không có em ở bên cạnh anh, mẹ mới hiểu được là anh yêu em nhiều đến mức nào. Nên là mẹ đã đến tìm em đấy. Anh có biết không, khi nghe những lời nói đó, em như bị thuyết phục vậy. Em thấy mẹ anh thật sự là một người mẹ tuyệt vời đấy. Mẹ đã bỏ hết sự tự tôn của mình vì con trai của mình, vì hạnh phúc của con trai mình nữa. Lúc đó em nghĩ đến bố và chỉ mong là bố cũng yêu thương em như vậy. Mong là bố sẽ bỏ hết mọi thứ rồi đi tìm em, giống như mà cái cách mà mẹ anh đã làm với em. Từ mai à, nếu bố em không đi tìm em thì anh sẽ làm thay chuyện đó. Giờ dù em ở đâu, anh cũng sẽ đến tìm em. Anh sẽ không để cho ai làm tổn thương em hết. Bất cứ là điều gì, bất cứ ai, anh nhất định là sẽ đứng về phía em.
Em cảm ơn anh. Khoảng thời gian em không có ở đây, anh đã thay em chăm sóc Lucky và cả những chú ngan con, và với cả những vườn rau sau nhà nữa. Ngày nào anh cũng vào đây tưới với lại cho các em ý ăn. Em cảm ơn anh vì khoảng thời gian qua vẫn luôn nhớ đến em và vào đây chăm sóc Lucky nữa. À, ở đây. Giờ em phải ra ngắm Lucky rồi nói chuyện với Lucky một chút đã, em nhớ Lucky quá. Thế thì đi, thế thì hai chúng ta cùng đi. Lucky ơi, em đâu rồi? Lucky, từ mai về rồi này. Lucky ơi, chị xin lỗi vì đã bỏ em đi nhá. Chị thật sự rất là nhớ em đấy. Giờ chị quay lại rồi, chị hứa sẽ không bỏ em đi như thế nữa đâu. Có phải từ khi chị rời xa em, anh John chăm sóc cho em tốt lắm đúng không? Từ mai à? Từ lúc em đi, Lucky cũng buồn lắm. Mỗi một lần anh vào đây đều nhìn thấy nó là trong chuồng. Có khi anh cho nó ăn mà nó không ăn. Chắc là nó biết là nó đang phải xa em. Chị xin lỗi vì đã rời xa em nhé. Giờ chị quay về rồi, em đừng buồn nữa. Từ giờ chị sẽ chăm sóc tốt cho em và cả anh John nữa. Anh ấy cũng sẽ chăm sóc cho em nữa đấy. Ở nhà chị Lina có mấy con chó con, kìa nữa chị lại nhớ về em. Lúc đó chị chỉ muốn khóc thôi, vì không biết là em ở nhà như thế nào, có ai chăm sóc em không, còn nhớ chị không nữa. Cũng may mà có anh John luôn nhớ đến chị và nhớ đến em nữa. Em ngoan lắm. Mà từ mai này, em có muốn ra thăm các chú ngan không? Em có chứ. Em còn muốn đi quanh nhà rồi thăm cả vườn rau nữa. Mà khoảng thời gian em đi chắc là chúng ăn lớn nhanh lắm anh nhở? Các chú ngan lớn nhanh lắm. Có vài con thỉnh thoảng còn ra đứng góc vườn, như kiểu là ngóng chờ em về vậy. Chắc là chúng không đợi em chăn nên là ngóng em đấy. Lucky, em đi ra chuồng ngan với chị nhá. Đi, chúng ta ra chuồng ngan. Lucky đi đâu? Em ơi. Nhanh. Từ mai về rồi này. Trời ơi, sao các em lớn nhanh vậy? Chắc là các em nhớ chị lắm đúng không? Chị xin lỗi vì đã để các em đợi chị lâu như vậy á. Giờ các em mới lớn nhanh rồi đấy. Em nhìn kìa, em cười giống như trước vậy. Lúc em rời đi khu nhà này với lại nơi này rất là buồn hẳn. Bây giờ em về rồi. Giờ em trở về đây rồi, cũng giống như là được trở về ngôi nhà của em vậy. Em cảm thấy vui và ấm áp lắm. Ở đây có anh này, có Lucky và có cả các chú ngan, có vườn rau nữa. Em cảm thấy hạnh phúc lắm. Các chú ngan lớn nhanh thật đấy. Từ mai à, từ giờ nơi này sẽ là nhà của chúng ta. Không còn sự chia ly, không còn những giọt nước mắt, chỉ còn tiếng cười của em mà thôi. Anh John này, em hứa với anh là từ giờ em sẽ không để anh và những chú ngan và Lucky phải đợi em lâu như vậy nữa đâu. Từ giờ em sẽ coi đây là nhà của chúng ta và em sẽ không rời đi nữa đâu ạ. Mà bây giờ em lên vườn rau đi. Em ngóng xem những cây rau lớn quá. Thì chúng ta đi. Uầy, anh chăm rau giúp em tốt thật đấy. À, Anh còn trồng thêm cả rau cho em nữa hay sao ấy? từ mai này, anh còn trồng thêm cả cà với lại súp lơ cho em đấy. Mà anh chăm rau vụng quá nên là mấy luống này bị hỏng mất rồi. Không bụng đâu, em thấy tốt mà. Cái này chắc là do rau già rồi. Tại vì em đi cũng được một thời gian rồi mà. Mà em thấy rau cải kia xanh quá. Hay là tối nay anh nghỉ lại đây ăn cơm đi. Xong rồi em nấu canh rau cải nữa. Lâu lắm rồi em với anh chưa được cùng ăn cơm cùng với nhau ấy. Thế cũng được. Thế thì để cho anh chạy ra chợ, rồi anh đi mua thêm cá với một thêm ít thịt nữa để nấu cùng ăn cho ngon.
thì em sẽ ở nhà nấu cơm với anh nhé. Rau tốt thật đấy. Ôi, 10 cây đỗ này ra hoa sắp có quả rồi anh nhở? Ừ. Cái đỗ này lớn nhanh lắm. Bây giờ chắc là một thời gian rất là có quả thôi. Nhìn thích quá anh ạ. Mà anh cứ bảo anh chăm rau vụ. Em thấy bắp cải với su hào em trồng kìa. Em còn chưa kịp chăm mà anh đã chăm chúng lớn nhanh thế này rồi. Anh có làm gì đâu, anh chỉ có vào đây tưới nước cho chúng thôi mà. Nhìn chúng lên tốt, thích thật anh ạ. Mà em thấy giờ cũng muộn rồi. Hay là giờ em đi nấu cơm nhé. Ừ, thế thì để anh chạy ra chợ mua nguyên đồ nhá. Không anh cảm muộn. Muộn thì anh sợ em đói. Thôi, chúng ta đi đâu. Em không đóng cửa vườn nữa. Bây giờ em ra hái rau luôn. Ừ, thế cũng được. Thế thì anh đi ra chợ xong rồi về luôn đây. Anh đi cẩn thận nhá. Được rồi. Cuối cùng ngày này cũng đã tới rồi. Tử Mai cũng đã trở về bên John. Trời ơi, nhìn tụi nó hạnh phúc như vậy. Đúng là số phận, không ai chia tách được chúng nó. Cả tuần nay nhìn John không ngủ được, lúc nào cũng buồn bã. Nào ngờ chính mình lại làm cho tụi nhỏ phải đau khổ như vậy. Cứ nghĩ làm mẹ, chọn người môn đăng hậu đối. Ai ngờ để con trai mình đau khổ suốt thời gian qua. John nó đã tìm được hạnh phúc của nó rồi, thì mình cũng nên chúc phúc cho nó thôi. Mình sai, nhưng may cũng vẫn còn kịp sửa chữa. Để Giang mẹ gọi điện cho mình. Alo, Giang à? Bác đây. Hả? Cháu lại qua nhà bác chơi à? Được chứ. Bác cũng đang rảnh mà. Thế cháu qua luôn đi nói chuyện cho vui. Được rồi. Bác chờ cháu. Rồi nhé. Hôm nay lại rảnh sao qua mình chơi. Sao hôm nay mình lại nhiều tin vui thế? Tin vui về John và Mai. Xong bây giờ Giang lại tới nhà chơi nữa. Chắc mình phải đi gọt tí quả. Tí nữa Giang tới, hai bác cháu vừa ăn vừa nói chuyện. Cũng mấy hôm rồi Giang không tới chơi rồi.
tới rồi. Giang đấy à? Vào ghế ngồi đi cháu. Cháu ngồi đi. Dạ vâng. Cháu uống nước. Dạ vâng, cháu bảo uống nước ạ. Nếu nó không uống nước đi. Dạ vâng. Thế dạo này có khỏe không? Công việc vẫn ổn chứ? Dạ cháu khỏe ạ, công việc vẫn ổn bác ạ. Thế là tốt rồi. Cháu uống nước đi, uống nước ăn miếng hoa quả, bác vừa gọi. Dạ cháu xin bác ạ. Ăn đi. Dạ vâng. Hai con cháu mình hoa quả hôm nay tươi quá nhỉ? Này chắc ngon lắm đấy ạ. Ngon, ngon. Dạ vâng. Mọi khi bác mua về từ một mình nên là cũng không hay ăn. Dạ cháu đây để bác tiện gọt để cùng nhau ăn. Cháu chơi bác vui lắm. Mà bác cũng đang có chuyện vui muốn nói với cháu đây. Cả tuần nay bác thấy nặng chịu hết trong người. Nhưng đến hôm nay bác thấy nhẹ nhõm hết rồi cháu ạ. Bác mà hôm nay có chuyện gì vui thế ạ? Bác có thể kể cho cháu nghe được không? Cũng có chuyện vui thật. Đó là chuyện của John với cô bé Tử Mai. Sao cơ ạ? Anh John với cô Tử Mai chuyện là sao bác? Mấy hôm trước John nó nói là cô Tử Mai đã rời đi khỏi nhà đó rồi. Nghe John nói như thế mà tim bác như thắt lại. Bác thấy hối hận lắm Giang à. Vì trước đó bác đã đến gặp Tử Mai, có nói những điều không hay, chê bai còn trách móc con bé đủ điều. Bác cứ tưởng làm thế là tốt cho John, ai ngờ lại làm Tử Mai tổn thương, để nó ra đi trong nước mắt. Và tuần nay John ngồi không ăn uống gì mà bác đau lòng lắm. Lúc đấy bác mới hiểu người làm mẹ như bác đã sai thật rồi Giang ạ. Nên bác quyết định tự mình đến gặp cô Tử Mai để xin lỗi, con bé trở về bên cạnh John. Bác đến gặp cô Tử Mai thật ạ? Bác bảo cô ấy quay lại với anh John sao? Thế cô ấy có chịu quay lại không bác? Ban đầu thì không đâu Giang ạ. Lần đầu bác đến, Tử Mai cương quyết không muốn quay lại nữa. Cô sợ quay lại rồi lại làm khổ John lần nữa. Nhưng bác không nản lòng. Bác đã nói hết lòng mình là bác đã sai. Bác chỉ mong John được hạnh phúc thôi. Cuối cùng Tử Mai cũng nghe lời và đồng ý quay trở về bên John. Cô ấy đồng ý quay về rồi ạ? Thế vậy bây giờ cô ấy ở đâu ạ bác? Bác đã đưa Tử Mai về ngôi nhà trước kia và John cũng đang ở đó. Hai đứa nó gặp nhau, mừng lắm. Bác đứng nhìn mà không kìm được lòng. John ôm Tử Mai, cười như một đứa trẻ. Lúc đó bác mới hiểu, bác đã làm đúng. Vậy là bỏ lại công việc bên bác rồi. Cháu hiểu cho họ bác ạ. Bác cũng mừng lắm. Bác cũng chỉ mong hai đứa nó mãi được ở bên nhau, không đánh mất nhau nữa. Bác yên tâm là cháu sẽ chúc phúc cho anh John và cô Tử Mai. Dù cháu và anh John không thể đến được với nhau, nhưng cháu cũng sẽ chúc phúc cho anh ấy. Từ nay cháu chỉ xem anh John như là anh trai thôi bác ạ. Cháu nói thật vậy, bác mừng lắm. Bác biết cháu là đứa hiểu chuyện. Giang à, có được người bạn như cháu, John cũng may mắn lắm. Còn cháu nữa Giang à, bác biết cháu cũng có tình cảm với John.
điều đó không khó nhận ra. Nhưng nếu hai đứa không có duyên nữa thì cháu cũng đừng buồn, cháu cũng đừng để lòng mệt mỏi mãi như thế. Bác cũng thật lòng mong cháu sớm gặp được một người tốt, yêu thương cháu, một người đem hạnh phúc đến cho cháu. Chứ không thì cháu hy vọng và chờ đợi một mình như thế này. Cháu biết mà bác. Chắc có lẽ mọi chuyện là do duyên số thôi. Anh John với cô Tử Mai hợp nhau cháu không thể xen vào được. Còn cháu thì chỉ muốn tập trung lo cho công việc, cho sự nghiệp của mình trước đã. Chuyện tình cảm cứ để cho tự nhiên, duyên đến thì đến. Dù sao cháu cũng còn trẻ mà bác. Đúng rồi, cháu nói phải đấy. Cháu còn trẻ, lo sự nghiệp trước thì cũng tốt. Nhưng bác chỉ mong sau này cháu sẽ gặp được một người yêu thương cháu thật lòng, không khiến cháu phải đau khổ nữa. Duyên phận mà, chứ không phải mình muốn là được. Nên cháu cũng đừng tự trách mình, nghe chưa? Cháu ăn lê đi. Dạ vâng, bác chu đáo quá, mà lê này ngon thật đấy bác, giòn ngọt lắm ạ. Bây giờ xe lại rồi nên ăn nó cũng ngon. Em đi bổ rượu luôn. Cũng muộn rồi, cháu còn có chút việc phải làm ạ. Chắc cháu xin phép về luôn. Hôm nay được nói chuyện với bác, cháu vui lắm ạ. Cháu cảm ơn bác. Hôm nay thời tiết nó cũng nắng gắt. Cháu cũng đi đường mình ăn nhé. Vậy cháu xin phép về trước bác nhé. Hôm nào rảnh thì lại qua chơi với bác. Dạ vâng. Cháu xin phép bác về đây ạ. Cháu đi nhá. Dạ vâng ạ. Thật
tội nghiệp cho con bé Giang. Nói chuyện với mình thì tươi cười thế thôi, nhưng mình nhìn ánh mắt nó thì buồn lắm. Mình biết nó cũng đau lòng khi nghe tin John và Tử Mai quay về bên nhau. Con bé Giang nó yêu John thật lòng. Mình nhìn cái là biết ngay. Cái cách nó cố lén cảm xúc, cái nụ cười gượng khi nghe mình nhắc đến Tử Mai. Thật tội nghiệp con bé, thương John nhiều lắm mà không dám nói. Nhưng biết làm sao được, khi John không yêu Giang, chuyện tình cảm không thể ép buộc được. Mình có thương Giang đến mấy cũng không thể thay đổi được chuyện tình cảm của John và Tử Mai. Mình chỉ mong sao Giang nó sớm quên John đi để gặp được một người yêu thương và đem hạnh phúc đến cho nó. Không thể nào, mình không thể để cho cô Tử Mai thắng được. Cô ta là ai chứ? Một cô gái không có gì trong tay, không gia đình, không học thức, không địa vị. Sao anh John lại chọn cô ta? Đến bây giờ bác Hoa cũng đứng về phía cô ta. Tại sao chứ? Tại sao lúc nào cũng là Tử Mai? Mình hơn cô ta về mọi thứ, nhan sắc, học thức và địa vị. Vậy mà cuối cùng anh John lại chọn cô ta. Không, mình không thể để thua cô ta như vậy được. Không thể nào. Nếu Tử Mai nghĩ rằng quay lại với anh John có thể yên ổn thì cô ta nhầm rồi. Mình sẽ không để yên đâu. Cô ta có thể khiến anh John yêu, mình cũng có thể khiến cô ta mất đi tất cả. Nếu anh John đã không nhận ra giá trị thật của em thì em sẽ khiến anh nhận ra. Còn Tử Mai, cô cứ chờ đi, mọi thứ mới chỉ bắt đầu mà thôi. Mình không thể để Tử Mai cứ thế chiếm lấy anh John được. Nếu cô ta có quay lại thì ít nhất mình cũng sẽ làm cho cô ta sợ hãi, để cô ta biết rằng mình không phải là một người dễ bị vượt qua. Alo, tôi có việc cần nhờ. Có một cái lán ở ngoài rìa thành phố, nơi một cô gái tên Tử Mai đang ở. Tôi muốn làm cho cô ta sợ hãi. Không cần làm cho cô ta bị thương hay quá nghiêm trọng. Chỉ cần các cậu dọa cảnh cáo cô ta để cô ta biết rằng không phải lúc nào cũng an toàn. Nhớ đừng để lộ dấu vết gì và đặc biệt là anh John không được biết gì cả. Nếu chuyện này lộ ra thì hậu quả sẽ rất là không hay đâu. Rồi. Để giờ em lấy cơm vào cái bát này đã nhé. Anh hộ em mang thức ăn lên trên nhà trước được không? Được rồi, thế để cho anh bê lựu bên trước nhé. Vâng, em cảm ơn. Rồi anh xuống bên mâm. Em sới cơm xong chưa? Em xong rồi đây ạ. Thế xong rồi chúng ta đi ăn cơm nhé. Lucky, chúng ta lên cơm rồi Lucky.
để con. Em sẽ cơm canh nhé. Được rồi. Để xin. Từ giờ anh không phải khách sáo với em như thế nữa đâu. Anh quên mất. Thôi chúng ta ăn cơm đi. Anh với em ăn cơm nhé. Mình ăn cơm. Cơm ngon quá. Ăn miếng thịt đi. Em cảm ơn. Em ăn cơm đi. Anh làm Ừ. Ăn xin nhé. Nhìn ngon quá. mà anh ăn thử rau không? Em trồng ở đây đi. Sạch ngọt lắm đấy, rau sạch nữa. Anh nghĩ đồ em làm thế này do em trồng chắc chắn là ngon rồi. Anh ăn nhiều vào rồi đấy nhá. Tại vì mấy hôm nay anh thấy em gầy quá. Anh cũng vậy mà, anh cứ mải lo đi tìm em rồi không ăn uống gì thì anh cũng ốm yếu và gầy quá. Anh ăn nhiều à? Bây giờ em về rồi chắc chắn là anh sẽ ăn ngon với lại ngủ ngon, rồi sẽ lấy lại được vóc dáng thôi. Đã vâng ạ. Ngon lắm anh ạ. Em ăn cá đi. Ngon lắm rồi, em biết ngồi ăn cơm cùng anh. Em biết không, từ mai anh đã tưởng tượng ra vào cách này lâu lắm rồi. Xong rồi tự ngồi cười một mình. Từ lúc em bỏ nhà đi, anh chưa hề ăn được một bữa cơm nào ngon. Ngồi đấy và nhìn mâm cơm, anh chỉ nhớ đến em. Em xin lỗi anh nhá. Giờ thì em đã về đây rồi, ngồi ăn cơm chung với anh rồi, anh đừng buồn nữa nhá. Ngày hôm nay lúc anh đang làm vườn rau ấy, anh nghe tiếng ô tô rồi anh chạy ra. Và lúc đó anh nhìn thấy em. Anh cứ nghĩ là mình đang mơ. Nhưng không, đây là sự thật, em đã quay trở lại. Từ mai à? Từ giờ anh sẽ vào đây và nấu cơm, chăm sóc Lucky, chăm sóc những thứ trong ngôi nhà này. Em hãy coi đây là một gia đình. Anh John này, em xin lỗi anh nhá. Thật sự những ngày tháng qua em bỏ rơi anh ở đây một mình để anh phải lo lắng cho em, phải đau buồn. Em thật sự cảm thấy mình rất là có lỗi. Giờ em hứa với anh là em sẽ không bỏ anh đi như thế nữa đâu. Cho dù có chuyện gì xảy ra đi chăng nữa thì em vẫn sẽ ở đây, coi đây là gia đình của em, là nhà của em sẽ cùng anh đối diện với mọi thứ. Từ mai à? Chỉ cần em ở đây với anh là anh cảm thấy mình như kiểu là có tất cả rồi. Anh cảm thấy những bữa cơm, những giây phút bình yên như thế này thì anh thấy cuộc sống thật là đẹp, thật là đáng để trân trọng. Anh hứa anh sẽ không bao giờ rời xa em, sẽ không để em cô đơn, sẽ không để em trống trải một mình nữa. Chúng ta sẽ đi cùng nhau trên chặng đường còn lại. Đúng vậy anh John ạ. Từ giờ có bất cứ chuyện gì xảy ra, chúng ta cũng phải nắm tay nhau rồi cùng nhau vượt qua nữa, cùng nhau phát triển bản thân hơn. Đừng trốn tránh như vậy nữa. Từ giờ em hứa sẽ không trốn tránh như vậy nữa đâu. Mà từ giờ nếu có chuyện gì thì em phải nói cho anh đấy nhá. Chắc chắn rồi, em sẽ không giấu anh nữa đâu mà. Thôi em ăn cơm đi. Anh cũng ăn cơm.